Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc mẫu áo ghi lê cho bé như thế này. Thì mẫu áo này các bạn có thể make kết hợp bên trong là áo thun hoặc áo sơ mi được rất là đẹp nha các bạn. Thì ở đây mình đã móc cho các bạn 4 size áo như thế này. 4 size áo này sẽ tương ứng với size số 1 là 0 đến 3, size số 2 là 3 đến 6, size số 3 là 6 đến 9 và size số 4 là 9 đến 12 tháng nha các bạn. Giờ thì là size lớn nhất này sẽ dùng cho bé dưới 1 tuổi nha các bạn. Ở đây mình tạo ra bảng công thức là gồm có mũi khởi tạo, số hàng thân giữa, thân trên, thân dưới, chiếc nách và vai. Thì ở đây số mũi khởi tạo này nè. Khởi tạo ở đây là cái số mũi móc V này nè, cái cụm V gồm 2 mũi kép này mình tính là 1, 2, 3, 4 và thì size số 1 là 32. 32 ở đây là 32 cái cụm V này nha các bạn. 32 cụm V này. Rồi size tiếp theo là 34. Size tiếp theo nữa là 36 và size tiếp theo là 38. Các bạn cứ tăng liên tục như thế theo số chẵn. Các bạn lưu ý chỉ tăng theo số chẵn nha các bạn. Khi các bạn tăng size thì các bạn tăng theo số chẵn thôi. Rồi số hàng thân giữa là khoảng cách từ này tới này nha các bạn. Thân giữa là khoảng cách này. Size số 1 là 8 hàng thì ở đây 8 hàng. Phần thân giữa này là 8 hàng và phần thân trên là từ đây đến phần vai này nha các bạn. Thì thường thì số hàng thân giữa và thân trên này sẽ bằng nhau. Còn cái số hàng thân dưới là cái khoảng cách này, cái khoảng cách phần lai này thì thân dưới này tất cả các size đều bằng nhau hết nha các bạn. Đều là có 3 hàng, 2 hàng mũi kép và 1 hàng mũi đơn này nha các bạn. Còn về phần chiếc nách ở đây mình để tất cả các size đều là số 2 hết thì là cái độ rộng của phần chiếc nách này sẽ là 2 cái cụm V như thế này nha các bạn. 2 cụm V như thế này, tất cả các size đều là 2 cụm V hết nha các bạn. Tất cả các size đều là 2 cụm V hết, cái độ rộng đó. Còn về phần vai mình để số 1 và số 2 thì là size dưới 12 tháng sẽ là số 1 thì là các bạn sẽ thấy là dưới 12 tháng là mình sẽ để một cụm V. Một cụm V như này, độ rộng là gồm một cụm V ở phần này. Còn size lớn hơn 12 tháng thì các bạn sẽ tăng lên cho mình 2 cụm V để cho cái độ rộng phần vai nó tăng ra nha các bạn. Còn để móc chi tiết cụ thể cho từng bé thì các bạn sẽ cần có 2 số đo. Các bạn sẽ cần 2 số đo. Để móc thì chúng ta sẽ cần có bề ngang của cái áo này và chiều dài của áo. Thì bề ngang của cái áo này thì các bạn sẽ lấy số đo vòng bụng hoặc vòng ngực của bé. Vòng bụng hoặc vòng ngực của bé mình lấy số đo lớn nhất nha các bạn. Ở đây mình lấy số đo lớn nhất. Ví dụ như vòng bụng của bé nó lớn thì mình sẽ lấy vòng bụng, nếu như vòng ngực của bé lớn thì mình lấy vòng ngực nha các bạn. Rồi sau đó mình sẽ đo chiều dài của áo. Ở đây chiều dài của áo mình cần có thì mình sẽ đo từ vai cho đến phần hông của bé nha các bạn. Từ vai cho đến phần hông của bé thì ở đây áo của mình đang là 25 cm. 25 cm thì các bạn sẽ đo từ phần vai của bé cho tới phần hông của bé thì chúng ta sẽ có được cái chiều dài. Còn về cái phần độ rộng của áo ở đây của mình đang là 25 cm luôn. Thì 25 cm này độ rộng mình nhân đôi lên sẽ là 50 cm. Vậy thì mình sẽ đo số đo vòng ngực của bé. Mình đo được số đo vòng ngực của bé là 48 cm nha các bạn. Ví dụ nha, là 48 cm này. Sau đó các bạn sẽ cộng thêm 1 đến 2 cm cho độ co giãn và cho cái độ tăng size cho bé mặc thoải mái được lâu. Thì ở đây mình 48, mình sẽ cộng thêm 2 cm. Mình sẽ cộng thêm 2 cm nữa sẽ là 50 cm. Thì khi các bạn có số đo như thế này rồi thì các bạn sẽ tính số mũi móc. Số mũi móc ở đây một mũi móc của mình sẽ tầm từ 1,5 cm. Một mũi móc của mình ở đây là 1,5 cm. Vậy một cụm 2 mũi sẽ là 3 cm nha các bạn. Một cụm V này của mình sẽ là 1,5 cm. Chiều dài của một cụm V này của mình là tầm 1,8 cho tới 2 cm nha các bạn. Thì các bạn sẽ tính được móc mồi, các bạn sẽ móc mồi cho mình khoảng cỡ 5 đến 6 cái cụm V như thế này. Sau đó các bạn sẽ đo được chiều dài của cái mũi móc của mình và độ rộng của cái cụm V của mình. Ở đây cái cụm V của mình một mũi V là 1,5 cm và chiều cao là từ 1,8 cho đến 2 cm. Thì cái chiều dài này các bạn có thể tăng giảm rất là dễ vì các bạn có thể móc thêm ở phần lai này, Còn về cái độ rộng thì các bạn sẽ tính kỹ hơn. Ở đây mà là 50 cm, mình chia cho 1,5. Mình chia cho 1,5 nha các bạn. Thì sẽ là mình lấy 48 này, cộng thêm cho 2 là ra 50 cm. Sau đó mình chia cho 1,5
thì chúng ta sẽ có được 33 nhưng ở đây mình đã cộng 2 sen trừ hao rồi, cho nên mình làm tròn theo số chẵn là mình lấy xuống là khoảng cỡ 32 mũi. Thì ở đây mình có 32 mũi móc này các bạn. Ở đây mình có 32. Mình nói lại cho các bạn nha. Thì chúng ta sẽ lấy số đo của bé là vòng bụng hoặc vòng ngực, số lớn nhất. Sau đó các bạn sẽ cộng thêm 1 hoặc 2 cm tùy theo các bạn muốn cho bé mặc thoải mái và trừ hao cho bé mặc lớn. Thì chúng ta sẽ cộng 1 đến 2 cm. Mình thì mình cộng 2 cm. Ở đây 1 cm co giãn và 1 cm để trừ hao sai. Thì 48 mình ví dụ là 48 mình cộng thêm 2 là sẽ ra 50 cm. 50 cm này mình chia cho cái độ rộng của cái mũi móc này của mình này là 1,5 thì nó sẽ ra là 33 nhưng vì mình cộng 2 cm cho nên mình có thể lấy lùi lại, mình sẽ lấy là 32 mũi móc. Thì ở đây mình khởi tạo là 32 cái cụm V này. 32 cụm V này. Rồi, cái chiều dài này thì các bạn sẽ lấy tương ứng, các bạn chia ra tương tự, nhưng mà thường thì chiều dài này rất là linh động. Chúng ta có thể móc đủ số hàng của mình, chúng ta nhân lên, ví dụ 25 mà các bạn chia cho 2D. Thì ở đây mình có 25 cm, chúng ta chia cho 2 thì chúng ta sẽ có được là 12 hàng. Nhưng vì cái chiều cao của nó chúng ta móc nó có cái độ xê dịch, cho nên chúng ta không quá quan trọng cái số hàng, các bạn chỉ tính tương đối thôi. Rồi sau đó chúng ta móc, chúng ta đo, nếu như cảm thấy mà không đủ chiều dài thì các bạn có thể móc thêm ở cái phần dưới này vẫn được các bạn, nó không sao hết. Cho nên chiều dài rất là dễ. Còn về cái độ rộng này các bạn sẽ phải tính kỹ một tí xíu. Thì các bạn sẽ móc mồi trước một đoạn khoảng cỡ 5 đến 6 cái cụm V như thế này. Sau đó các bạn đo độ rộng và chiều cao của cái mũi móc. Sau đó các bạn tính ra số mũi. Và các bạn lưu ý chúng ta chỉ lấy số chẵn thôi nha các bạn. Chúng ta chỉ lấy số chẵn thôi, cái số mũi khởi tạo ở đây này, số chẵn thôi, các bạn không được lấy số lẻ. Vì lấy số lẻ chúng ta rất là khó chia. Về phần len này mình sử dụng đó là len mill 50g nhé các bạn. Mình sử dụng len mill 50g, len mill cotton 50g. Thì cái size mà size số 1 với size số 2 này các bạn, size số 1, size số 2 thì mình sử dụng cỡ 2 cuộn như thế này để móc cái phần thân chính. Và mình móc cái phần thân viền này, cái phần vào viền này, mình sử dụng 2 cuộn này. Thì 2 cuộn màu viền này chúng ta sử dụng ít thôi chứ không có nhiều, cho nên các bạn có thể tận dụng các màu khác để chúng ta viền. Còn về phần thân chính này chúng ta sẽ cần khoảng cỡ 2 cuộn đối với size số 1 và size số 2. Còn bắt đầu từ size số 3, số 4 trở đi á, thì số lượng len nó sẽ nhiều hơn. Ở đây một cuộn của mình là 50g thì mình cần 2 cuộn. Còn cái size lớn hơn thì các bạn có thể sử dụng len nhiều hơn nha các bạn. Về kim móc, mình sử dụng kim móc SKC 3.5mm. Thì các bạn lưu ý chúng ta móc cái này chúng ta sử dụng kim móc số lớn một tí xíu để chúng ta móc được cái mũi móc nó mềm và nó thưa áo, nó sẽ mềm mại hơn. Các bạn đừng có móc kim nhỏ và các bạn móc chặt tay thì áo nó sẽ cứng và nó không có đẹp. Cho nên các bạn móc kim móc lớn một tí xíu, lớn hơn cỡ len một tí xíu, và chúng ta móc lỏng tay để chúng ta có được cái áo nó mềm mại hơn nha các bạn. Chúng ta cần thêm kéo để có cái chỉ, kim khâu len để chúng ta giấu mối, và các bạn cần thêm một vài ghim đánh dấu này để chúng ta có thể đánh dấu và chúng ta chia khoảng cách để chúng ta móc cho nó dễ cho các bạn. Thì tất cả các nguyên liệu len và phụ kiện móc này mình đều có bán ở Shopee, và cái link Shopee này mình để bên dưới phần mô tả. Các bạn có cần mua nguyên liệu để làm thì các bạn có thể vào phần mô tả, bấm vào link của Shopee để các bạn mua ủng hộ mình nha các bạn. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc chi tiết cái size số 1 này. Thì size số 1 này chúng ta sẽ khởi tạo 32 mũi V này, 32 mũi V này nha các bạn. Và số hàng ở thân này chúng ta sẽ cần 8 hàng. Số hàng ở thân trên cũng 8 hàng. Phần thân dưới là 3 hàng như thế này. Và phần chiếc nách của chúng ta sẽ là 2 cụm V. 2 cụm V như thế này. Và cái phần vai này chúng ta sẽ cần 1 cụm V, độ rộng 1 cụm V. Rồi bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho bạn móc chi tiết nhé. Nè, các bạn cho len lên kim nha các bạn. Rồi các bạn móc lên cho mình 4 mũi móc xích nha các bạn. 1, 2, 3, 4. Sau khi các bạn móc lên 4 mũi móc xích như thế này rồi thì các bạn đâm vào chân móc đầu tiên, móc cho mình 1 mũi kép nha các bạn. Bạn móc vào cho mình 1 mũi kép như thế này. Rồi tiếp tục các bạn móc lên cho mình 1, 2, 3 mũi móc xích. Sau đó chúng ta lại đâm vào đây. Các bạn lưu ý chúng ta không có đâm vào cái mũi này mà chúng ta đâm xuống phía dưới bên trong cái khoảng trống này nha các bạn. Móc lên cho mình 1 mũi kép nữa. Rồi thì ở đây cứ một cụm như thế này mình tính là 1 này, 2 này. Rồi các bạn cứ làm tương tự như vậy cho mình 32 cụm như thế nha các bạn. Thì chúng ta sẽ có được 32 mũi khởi tạo.
32 mũi khởi tạo thì các bạn cứ móc lên 30 móc xích, móc một mũi kép. Rồi các bạn cứ làm tương tự như vậy, nhưng chúng ta cũng móc lên 3 mũi móc xích này, chúng ta đâm xuống dưới này, chúng ta kéo lên một mũi kép, 3 mũi móc xích, đâm vào khoảng trống này, kéo lên và chúng ta móc một mũi kép. Cứ như vậy thì chúng ta sẽ tạo được từng cái mũi khởi tạo như này. Các bạn móc cho mình 32 mũi khởi tạo nhé các bạn. Mình sẽ gặp lại các bạn ở mũi thứ 32. Rồi các bạn móc tới mũi móc 32. Sau khi các bạn móc xong tới mũi móc thứ 32 như thế này rồi thì chúng ta sẽ giống cái phần này. Các bạn lưu ý chúng ta phải giống thẳng ra nha các bạn. Chúng ta phải giống cho nó thẳng ra, chúng ta không được để xoắn. Chúng ta không được để xoắn. Sau đó chúng ta sẽ kết thành vòng tròn nha các bạn. Chúng ta sẽ kết thành vòng tròn thì các bạn lưu ý này, chúng ta sẽ giống cho nó thẳng, sau đó chúng ta sẽ đâm vào cái mũi móc đầu tiên này. Đâm vào cái mũi móc đầu tiên này, móc vào cho mình một mũi dời nha các bạn. Các bạn móc vào đây cho mình một mũi dời. Thì các bạn lưu ý này, tất cả các bề nó phải thẳng như thế này. Và cái phần mũi kép này ở bên trên và phần mũi móc xích này ở phía bên dưới nó phải đều như thế này, chứ không các bạn không có giống nó sẽ bị xoắn như thế này thì các bạn móc nó sẽ không có được nha các bạn. Thì ở đây chúng ta giống cho nó thẳng rồi thì sau đó chúng ta sẽ tiến hành móc lên cái phần thân này. Sau khi chúng ta khởi tạo được 32 mũi này, chúng ta sẽ tiến hành móc phần thân. Phần thân này chúng ta sẽ có 8 hàng như thế này. Thì mỗi một cái cụm V này gồm có một mũi kép, 2 mũi kép, thì 2 mũi kép chung một chân như thế này thì mình gọi là cụm V. Thì mình đọc là mũi V nha các bạn, cho nó dễ hiểu. Thì mình cứ nói móc vào một mũi V. Mũi V gồm có một mũi kép này, 2 mũi kép này. Và các bạn lưu ý cái phần đường móc xích mối nối này chúng ta sẽ nằm ở phần bên hông này để cho nó đẹp. Chúng ta không cho nằm ở giữa hay nằm ở sau lưng, nó sẽ rất là xấu. Thì chúng ta sẽ cho cái phần đường móc xích này nằm ở giữa này nha các bạn, ở giữa cái phần bên hông này. Thì ở đây chúng ta sẽ tiến hành móc lên cho mình 3 mũi móc xích và chúng ta móc mũi kép vào đây chân đầu tiên. Thì các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích nha các bạn. 1 2 3. Sau khi các bạn móc lên 3 mũi móc xích thì các bạn đâm vào đây cái khoảng trống này nè các bạn. Khoảng trống mình đã móc này, móc vào đây cho mình một mũi kép. Một mũi kép. Thì sau khi các bạn móc vào đây một mũi kép rồi thì chúng ta đã có được mũi đầu tiên. Mũi tiếp theo các bạn móc vào đây cho mình 2 mũi kép chung một chân nha các bạn. Các bạn móc vào đây cho mình 2 mũi kép chung một chân. Một mũi kép này, 2 mũi kép này. Rồi các bạn cũng làm tương tự như vậy cho các cái chân khác. Chúng ta đâm vào cái khoảng trống này, móc vào cho mình một mũi kép này, 2 mũi kép. Rồi chân kế tiếp cũng vậy, các bạn móc vào đây một mũi kép, 2 mũi kép, một mũi kép, 2 mũi kép. Như vậy chúng ta đã tạo được một cụm như thế này, rồi gồm 2 mũi kép là một cụm V này, 2 cụm V này, 3 cụm V. Thì các bạn cứ làm tương tự như thế cho đến hết cái phần này là tổng sẽ có 32 cụm V như thế này nha các bạn. Thì mình sẽ gặp lại các bạn ở cụm móc thứ 32 nha. Rồi, mình móc tới mũi 32 này. Tới cụm V32 này các bạn móc vào 2 mũi kép. Sau khi các bạn móc xong 32 cụm V như thế này thì chúng ta sẽ tiến hành đâm vào cái mũi móc xích này nha các bạn. Ngay tại mũi này chúng ta đâm vào đây, đâm vào cái mũi này nha các bạn. Chúng ta móc một mũi dời để kết thúc, móc một mũi dời để kết thúc. Thì như vậy chúng ta đã móc xong cái hàng đầu tiên, cái hàng đầu tiên này rồi. Thì các hàng còn lại thì các bạn cũng làm tương tự. Chúng ta sẽ móc lên 3 mũi móc xích rồi móc mũi kép vào đây. Sau đó các bạn cứ móc một cụm V như thế này, một cụm V như thế này. Các bạn cứ móc liên tục như vậy. Chúng ta sẽ móc lên đến 8 hàng nha các bạn. Các bạn móc lên 8 hàng thì các bạn sẽ làm tương tự. Thì chúng ta cũng móc lên 3 mũi móc xích này các bạn. Sau đó các bạn đâm vào khoảng trống này, móc vào cho mình một mũi kép. Sau đó các cái chân còn lại các bạn sẽ đâm xuống dưới. Chúng ta không có đâm vào cái phần mũi móc này nha các bạn. Chúng ta sẽ đâm xuống dưới này, khoảng trống giữa 2 mũi. Chúng ta móc vào đây 2 mũi kép. Rồi các bạn cứ móc liên tục như vậy. Chúng ta không có đâm vào mũi móc này mà chúng ta đâm xuống dưới. Đâm xuống dưới này, móc vào cho mình 2 mũi kép. Rồi các bạn cứ đâm xuống phần phía dưới này nha các bạn. Các bạn cứ làm liên tục như thế, chúng ta móc cho đến hết hàng. Thì đây mình đang móc là hàng thứ hai rồi, hàng thứ hai rồi. Thì các bạn móc lên cho mình 8 hàng nha các bạn. Tổng 8 hàng thì chúng ta sẽ ngưng, chúng ta sẽ ngưng cái phần thân giữa này. Rồi mình gặp lại các bạn ở hàng thứ 8 nha các bạn.
Các bạn móc tới hàng thứ 8 này. Sau khi các bạn móc tới hàng thứ 8 này thì chúng ta sẽ tiến hành móc vào đây để chúng ta kết thúc cái hàng móc thứ 8 này. Sau khi bạn móc xong hàng thứ 8 này, chúng ta sẽ tiến hành cắt sợi đây. Rồi, như thế này thì các bạn đã móc xong cái phần thân dưới rồi nha các bạn. Chỗ phần thân giữa này thì phần thân giữa này chúng ta đã móc xong thì tiến hành cắt sợi, sau đó chúng ta sẽ tiến hành móc phần thân trên. Thì trên ở đây các bạn sẽ lưu ý chúng ta sẽ móc cái phần bên trái, sau đó chúng ta móc phần bên phải này. Rồi chúng ta sẽ móc cái phần bên sau này, sau đó chúng ta sẽ ráp hai mảnh này lại nha các bạn. Ráp ở trên phần vai này, chúng ta sẽ ráp trên phần vai này. Thì bây giờ chúng ta sẽ móc phần bên trái trước, rồi sau đó chúng ta móc phần bên phải của mặt trước. Từ đây bây giờ chúng ta sẽ tiến hành chia ra khoảng cách. Thì ở đây phần chiếc nách ở đây là 2, phần này cũng là 2. Thì các bạn sẽ bắt đầu tính từ cái mũi móc xích này nha các bạn. Chúng ta sẽ chia đôi ra. Ở đây là mình đang có 32 mũi thì chia đôi nó là sẽ 16 mũi móc xích này. Chia đôi sẽ là 16 này, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Thì ở đây là một nửa, nha các bạn. Ngay tại vị trí này là một nửa. Sau khi bạn chia ra một nửa thì chúng ta sẽ tính phần chiếc nách là chúng ta sẽ bỏ một mũi phía bên này. Chúng ta bỏ một mũi phía bên này. Các bạn đánh dấu vào nha. Chúng ta sẽ bỏ một mũi phía bên này. Rồi tiếp tục. Cái mũi móc ở đây là mũi cụm V thứ 16 này các bạn, cụm V thứ 16. Thì ở đây chúng ta sẽ chia phần chiếc nách ở đây là cụm thứ 16 và 17. Là độ rộng của phần chiếc nách ở đây là 2 mũi nè các bạn. Rồi, ở đây là mình chia phần chiếc nách ở đây cũng là cụm 2 mũi luôn. Thì ở đây sẽ là cụm số 1, cụm V số 1 và đây là cụm V thứ 32, cụm V thứ 32. Thì bạn cũng đánh dấu vào cho mình nha. Chúng ta sẽ bắt đầu chia chiếc nách ở đây. Phần này. Đây 2 cụm V nha các bạn. Thì độ rộng của phần chiếc nách chúng ta sẽ có 2 cụm V này và 2 cụm V này. Thì sau khi các bạn chia xong thì chúng ta bắt đầu chia nửa cái phần này ra. Ở đây 16 các bạn trừ 2 là còn 14 này. Ở đây chúng ta sẽ có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thì chúng ta chia nửa phần này ra. Một nửa ở đây. Là bắt đầu từ chỗ này. Bạn tính nha, tính ra là bắt đầu từ chỗ này. Từ cái phần vị trí chỗ này chúng ta đi lên. Vị trí chỗ này. Chúng ta đi lên là phần này. Chia ra hai bên. Rồi phần này chúng ta sẽ tạo nên cái phần chỗ nách này nha các bạn. Chiếc nách. Thì các bạn lưu ý nha, chúng ta sẽ tiến hành móc hàng đầu tiên phía bên này qua. Thì các bạn sẽ tiến hành như thế này. Hàng thứ nhất thì các bạn tiến hành giảm mũi hai bên. Chúng ta giảm mũi hai bên. Thì để giảm mũi bình thường một cụm V của chúng ta sẽ gồm có 2 mũi kép. Thì giảm mũi chúng ta sẽ móc ở đây trong cụm V này sẽ là một mũi kép. Như ở đây các bạn nhìn thấy này, một cụm V ở đây là gồm có 2 mũi, mình giảm mũi thì sẽ còn một mũi thôi nha các bạn. Và ở đây cũng vậy, mình giảm mũi thì ở đây chúng ta sẽ còn một mũi thôi. Và tiếp tục hàng trên mình cũng tiến hành giảm mũi. Thì chúng ta sẽ giảm mũi ở hàng thứ nhất là giảm mũi hai bên. Hàng thứ hai các bạn cũng giảm mũi hai bên. Bắt đầu từ hàng thứ 3 trở đi thì phía bên phần nách này chúng ta sẽ không có giảm mũi mà chúng ta sẽ móc thẳng lên để nó có cái độ cong như này, đi thẳng lên. Và cái phần bên này thì chúng ta vẫn tiếp tục giảm mũi để chúng ta có được cái phần cổ tim như thế này. Nè, mình đã lại cho các bạn nha. Thì về phần hàng số 1 và hàng số 2 các bạn giảm mũi hai bên. Bắt đầu từ hàng thứ 3 thì các bạn không giảm mũi phía bên này và các bạn tiến hành giảm mũi phía bên này. Và chúng ta lưu ý cứ 2 hàng thì chúng ta sẽ giảm mũi một lần. Ví dụ ở đây chúng ta giảm mũi hàng đầu tiên này, hàng thứ 2 giảm mũi này, bắt đầu tới hàng thứ 3 chúng ta không giảm. Chúng ta không có giảm mũi nữa, móc đều. Tiếp tục tới hàng thứ 4 này, các bạn giảm mũi. Các bạn giảm mũi bên này thì chúng ta không giảm nữa, nhưng bên này giảm mũi này. Tới hàng thứ 5 thì các bạn không giảm, các bạn vẫn móc đủ cho đây 2 cụm V. Tiếp tới hàng thứ 6 thì các bạn tiến hành giảm mũi này. Giảm mũi ở phần này. Tới hàng thứ 7 thì các bạn móc giống. Rồi, hàng thứ 8 hàng còn lại thì các bạn móc giống như trên thôi. Rồi mình sẽ hướng dẫn các bạn móc chi tiết ha. Đầu tiên thì chúng ta sẽ bắt đầu móc từ vị trí chỗ này là cái cụm ở giữa này nha, cụm V ở giữa này. Phần bên trái trước nha các bạn. Các bạn sẽ cho lên. Mình sẽ kéo lên nha. Chúng ta sẽ kéo phần len lên. Mình tiến hành chúng ta móc vào đây cho mình 3 mũi móc xích nha các bạn. Các bạn móc lên cho mình 3 mũi móc xích. 1, 2, 3.
Ở đây cái cụm V này chúng ta giảm mũi cho nên chúng ta sẽ móc ở đây 3 mũi móc xích. Còn cái phần ngược lại đối xứng phía bên này thì chúng ta móc vào đây một mũi kép là được nha các bạn. Các bạn có thể móc vào đây một mũi kép hay là 3 mũi móc xích đều được. Tiếp theo chân kế tiếp thì các bạn móc vào cho mình một cụm V. Ở đây sẽ có 1, 2, 3, 4, 5. Các bạn móc cho mình 5 cụm V nha các bạn. Cụm đầu tiên này. Thứ hai. Cụm thứ ba. Cụm thứ tư. Tới cụm thứ 5 thì chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi. Rồi sau khi các bạn móc xong tới cụm thứ 5 này, chúng ta giảm mũi. Thì giảm mũi ở đây các bạn móc vào cho mình một mũi kép thôi nha các bạn. Các bạn móc vào cho mình một mũi kép. Thì như này chúng ta đã móc xong hàng đầu tiên. Hàng đầu tiên sẽ bao gồm có một mũi móc xích, 5 cụm V và một mũi kép. Các size lớn hơn thì các bạn cứ làm tương tự. Sau khi các bạn chia ra như thế này rồi thì cứ hai cái cụm V ở hai đầu thì chúng ta chỉ móc vào đây một mũi kép thôi. Còn lại bên trong bao nhiêu mũi thì các bạn cứ móc đều bao nhiêu mũi. Như ở đây thì có 5 mũi, như size lớn hơn thì có 6 mũi nè các bạn. Mình tăng lên này, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Rồi size tiếp theo, đây là 7 mũi. Rồi các bạn cứ làm liên tục cho những cái size lớn hơn thì các bạn cứ chia như vậy nha. Chúng ta cũng chia đều hai cụm đầu tiên này thì chúng ta móc giảm mũi. Rồi tới hàng tiếp theo các bạn cũng tiến hành giảm mũi hai bên luôn. Giảm mũi hai bên luôn thì các bạn móc lên cho mình. Ở đây các bạn sẽ móc lên cho mình 1, 2, 3 mũi móc xích. Sau đó các bạn sẽ móc vào cái chân móc đầu tiên này, cái chân móc đây. Cái phần cụm V đầu tiên này móc vào cho mình là một mũi kép nha các bạn. Chúng ta giảm mũi thì cụm đầu tiên này chúng ta sẽ không có móc 2 mũi mà chúng ta móc một mũi. Tới chân tiếp theo các bạn móc vào đây cho mình một cụm V này. Kế tiếp là 2 cụm V này. Tiếp theo nữa là 3 cụm V. Rồi sau khi các bạn móc xong 3 cụm V như thế này rồi nha các bạn, thì chúng ta để ý sau khi các bạn móc xong 3 cụm V thì cái cụm cuối cùng này chúng ta giảm mũi cho nên các bạn móc vào đây cho mình là một mũi. Các bạn móc vào đây cho mình là một mũi kép. Và các bạn lưu ý chúng ta móc xong một mũi kép này giảm mũi thì chúng ta phải móc cái chân kế bên này một mũi kép nữa. Đúng, chúng ta đã tạo đường biên để tí xíu nữa chúng ta móc viền nha các bạn. Thì cứ hai cái thẳng như thế này, không phải là cụm V thì là đã giảm mũi rồi nha các bạn. Thì ở đây cụm V này chúng ta móc vào đây một mũi kép và móc chân kế bên này thêm một mũi kép nữa. Rồi sau khi các bạn hàng thứ hai các bạn giảm mũi hai bên thì bắt đầu từ hàng thứ ba trở đi thì các bạn sẽ giảm mũi một bên thôi nha các bạn. Bên trái này chúng ta sẽ không giảm mà chúng ta giảm bên này để tạo phần cổ tim. Thì cái phần này mình đã móc là hàng thứ hai. Tới hàng thứ ba thì các bạn sẽ không tăng như lúc nãy mình nói, thì là mình cứ hai hàng mình tăng một hàng. Thì sau khi mình giảm mũi ở đây thì cái hàng này mình sẽ không có giảm nữa, mình sẽ tiến hành giảm mũi cứ hai hàng, bạn giảm một hàng. Thì hàng thứ ba này chúng ta sẽ không giảm, chúng ta sẽ móc vào đây 1, 2, 3, vẫn giống hàng dưới, vẫn là 3 cụm V này nha các bạn. Các bạn sẽ móc giống như hàng thứ hai, các bạn móc lên cho mình 3 mũi móc xích, đâm vào đây, các bạn móc cho mình một mũi kép. Rồi sau đó các bạn móc cho mình 3 cụm V. 3 cụm V. Hàng này chúng ta sẽ không có giảm mũi nha các bạn. Sau khi bạn móc xong 3 cụm V, các bạn cũng móc tương tự phía bên dưới này. Ở bên dưới này một mũi móc xích và một mũi kép. Thì ở trên đây các bạn cũng sẽ móc tương tự như vậy luôn. Các bạn sẽ móc vào đây một mũi kép. Tiếp theo nữa là 2 mũi kép. Để nó tạo tương ứng nè. Ở đây là 2 thì ở trên này cũng 2 cho nó đều này các bạn. Rồi tới hàng tiếp theo. Hàng tiếp theo thì các bạn sẽ tiến hành giảm mũi. Hàng thứ tư này chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi ở phía bên này. Cho nên cái cụm này chúng ta sẽ còn là 1, 2 cụm V. Ở đây sẽ có một mũi kép nha các bạn. Rồi các bạn quay mũi móc lại. Chúng ta sẽ móc lên 1, 2, 3. Sau đó các bạn móc vào đây cho mình một mũi kép. Đây là phần bên trái của phần nách này chúng ta sẽ không giảm. Thì chúng ta sẽ móc vào đây một cụm V này. 2 cụm V. Rồi sau khi các bạn móc xong 2 cụm V thì chúng ta sẽ tiến hành giảm ở phần cổ này. Thì chúng ta móc vào đây cho mình một mũi kép thôi nha các bạn. Rồi sau đó các bạn sẽ móc vào ở vị trí này một mũi kép nữa.
Rồi, như vậy chúng ta đã tiến hành giảm được hàng này rồi. Tiếp theo, hàng tiếp theo thì chúng ta sẽ không giảm. Hàng tiếp theo chúng ta sẽ không giảm thì chúng ta sẽ móc y chang như phần dưới này. Thì chúng ta sẽ tiến hành móc lên cho mình 3 mũi móc xích nữa. Sau đó các bạn móc vào đây cho mình một mũi kép. Các bạn móc vào đây cho mình một mũi kép để nó giống phần bên dưới. Thì ở đây có 2 cụm V thì các bạn cũng móc tiếp tục 2 cụm V. Các bạn móc tiếp tục 2 cụm V. Rồi ở đây đã có 2 mũi thì chúng ta cũng móc tiếp tục ở đây một mũi kép. Rồi chân kế bên cũng một mũi kép nữa. Thì như vậy mình đã móc xong 5 hàng rồi nè các bạn. Chúng ta móc xong 5 hàng. Ở tới hàng thứ 5. Tới hàng thứ 5 này đang là có 2 mũi V. Thì cái hàng này không tăng thì hàng tiếp theo nó sẽ, hàng này không có giảm mũi thì hàng tiếp theo sẽ giảm mũi nha các bạn. Thì ở đây chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi ở phía bên này, thì chỗ này sẽ còn lại một cụm V. Và các hàng còn lại là hàng thứ 7 và hàng thứ 8 chúng ta móc tương tự như cái hàng thứ 6 này nha các bạn. Thì chúng ta tiến hành giảm mũi, các bạn quay lại. Chúng ta móc lên 3 mũi móc xích. 1, 2, 3. Các bạn móc vào cái bên này một mũi kép. Sau đó chúng ta móc vào đây một cụm V. Rồi sau khi bạn móc xong một cụm V thì chỗ này mình giảm mũi thì mình móc vào đây một mũi kép. Rồi các bạn sẽ móc cái bên này một mũi kép. Thì sau khi mình móc xong cái hàng thứ 6 này chúng ta giảm mũi rồi, thì hàng thứ 7, thứ 8, độ rộng của cái phần vai, độ rộng của phần vai là một mũi V, cho nên chúng ta sẽ không có giảm nữa mà chúng ta cứ móc tương tự như cái hàng thứ 6, hàng thứ 7 và hàng thứ 8 đều giống nhau. Chúng ta cũng móc lên 3 mũi móc xích nha các bạn. Rồi móc vào cái bên này cho mình một mũi kép. Rồi các bạn móc một cụm V. Rồi móc cho mình 2 mũi kép. Hàng thứ 8 các bạn cũng làm tương tự, chúng ta cũng móc lên 3 mũi móc xích. Sau đó các bạn móc vào cho mình là một mũi kép. Sau đó các bạn móc vào đây một cụm V. Rồi các bạn móc cho mình 2 mũi kép. Rồi, như thế này là chúng ta đã xong cái phần và phía bên trái này các bạn nhìn thấy chúng ta móc giảm mũi thì nó sẽ có được cái độ cong từ chỗ này đi thẳng lên, và từ này nó sẽ cong hình trái tim cho mình nha các bạn. Như thế này. Mình nói lại cho các bạn về cái cách cho những cái size, tăng size những size lớn hơn. Thì sau khi các bạn mà gióng ra, ở đây 2 mũi chiếc nách và ở đây là khoảng ở giữa, thì 2 mũi đầu tiên này chúng ta sẽ giảm mũi. Tiếp theo lên hàng tiếp theo cũng giảm mũi, còn cái độ rộng ở phần giữa này bao nhiêu mũi thì các bạn móc bao nhiêu mũi nhé các bạn. Như ở đây là có 5 mũi thì size lớn hơn sẽ là 6 mũi nè, size lớn hơn nữa là 7 mũi, size lớn hơn sẽ là 8 mũi nha các bạn. Đó, nó sẽ có độ tăng khác nhau. Ví dụ như size lớn hơn này sẽ có 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thì 2 cái mũi ở hai bên này chúng ta giảm mũi rồi nè các bạn. Rồi, thì size tiếp theo thì chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi ở hai đầu. Thì chúng ta sẽ còn lại là 1, 2, 3, 4. Còn ở đây size của mình sẽ có là 1, 2, 3. Thì bạn cứ tăng như thế và số hàng nó cũng sẽ tăng lên. Thì ở đây mình giảm mũi ở hai đầu, hàng đầu tiên, hàng thứ hai chúng ta cũng giảm mũi ở hai đầu, hàng thứ ba chúng ta không giảm thì chúng ta móc tương tự. Hàng tiếp theo chúng ta giảm mũi ở một bên này thôi. Hàng tiếp theo chúng ta giảm mũi một bên này. Rồi hàng tiếp theo mình móc giống. Hàng tiếp theo mình sẽ giảm mũi phía bên này. Và hàng tiếp theo mình sẽ móc giống, vì cái độ rộng của phần vai là một mũi V, cho nên ở đây mình sẽ móc giống liên tục lên. Rồi thì cái phần tương này các bạn cũng móc tương tự luôn. Cái phần bên trái này mình móc rồi thì mình móc phần bên phải tương tự luôn nha các bạn. Thì ở đây mình sẽ móc đối xứng qua. Thì các bạn sẽ bắt đầu móc từ phía bên này đi qua phía bên này, cũng giảm mũi ở hai cái mũi này. Thì chúng ta đi lên, và các bạn lưu ý chúng ta giảm mũi hai cái hàng này thì bắt đầu từ hàng này chúng ta chỉ giảm bên này, thì ở phía bên này ngược lại, bên này chúng ta sẽ tiến hành móc thẳng lên ở phía bên trên này, chúng ta giảm mũi phần này để tạo độ cong lên nha các bạn, giống như bên này nè các bạn. Rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc tiếp cái phần bên phải này. Phần này chúng ta sẽ cắt sợi đi nha các bạn. Tiến hành chúng ta sẽ móc phần bên phải. Phần bên phải này các bạn cũng thấy chúng ta chia ra thì hai cái cụm này chúng ta sẽ giảm mũi, cho nên chúng ta móc ở đây là một mũi kép thôi. Thì các bạn sẽ tiến hành
cho sợi lên. Thì các bạn móc lên cho mình 3 mũi móc xích nha các bạn. 1, 2, 3. Sau khi bạn móc xong 3 mũi móc xích thì chúng ta móc vào chân cái bên này cho mình một cụm V. Kế tiếp này chúng ta cũng móc vào đây một cụm V. Các bạn cứ làm tương tự như thế cho được 5 cụm V như thế này nha các bạn. Đối xứng giống bên kia. Rồi sẽ kiếm 4 cụm V tới cụm thứ 5. Tới cụm thứ 5 này chúng ta sẽ còn một chân móc này, chúng ta sẽ móc vào đây một mũi kép. Chúng ta sẽ móc vào đây một mũi kép này các bạn. Rồi, như thế này chúng ta đã móc đối xứng qua này các bạn. Ở đây hai cụm này chúng ta giảm mũi vào đây 5 cụm V thì ở đây cũng sẽ 5 cụm V nha các bạn. Rồi chúng ta tiếp tục. Chúng ta sẽ giảm mũi ở hai đầu thì chúng ta cũng sẽ móc lên cho mình ở đây 1 2 3. Chúng ta móc vào đây một mũi kép. Xin lỗi các bạn, chúng ta sẽ móc vào đây một mũi kép nha các bạn. Chúng ta móc vào đây. Móc vào cái chân cụm V đầu tiên này, một mũi kép. Sau đó các bạn móc vào đây 3 cụm V. Chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi hai đầu. Rồi sau khi các bạn móc xong 3 cụm V thì chỗ này chúng ta cũng sẽ tiến hành giảm mũi này các bạn. Đó, như thế này thì các bạn sẽ thấy nó đối xứng không? Thì ở đây chúng ta sẽ có 5 cụm V, ở đây cũng có 5 cụm V. Bên này 3 cụm V thì bên này cũng sẽ 3 cụm V và cũng giảm mũi tương tự như thế nha các bạn. Chúng ta cũng sẽ giảm mũi tương tự như thế. Sau khi bạn móc vào đây một mũi kép rồi chúng ta sẽ móc vào đây cho mình một mũi kép nữa. Rồi, tiếp tục ở đây, hàng tiếp theo chúng ta sẽ không tăng cho nên chúng ta sẽ móc đối xứng xuống phía bên dưới. Ở dưới sau chúng ta móc vậy. Hàng này không tăng chúng ta cũng móc lên 3 mũi móc xích. Sau đó các bạn móc vào đây cho mình một mũi kép. Sau đó chúng ta móc vào đây 3 cụm V. Rồi, các bạn móc ở bên dưới này, chúng ta móc đối xứng lên thì cũng sẽ có 2 mũi kép. Rồi, tiếp theo ở đây các bạn sẽ tiến hành giảm mũi ở cái hàng này. Chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi ở hàng thứ 5. Cũng đối xứng qua thì nó sẽ có, bắt đầu chúng ta sẽ giảm mũi phía bên này thì đối xứng phía bên này chúng ta giảm phía bên này nha các bạn. Chúng ta giảm bên này, ở đây chúng ta móc 2 cụm V và chúng ta giảm chỗ này. Thì bạn cứ quay lại, chúng ta cũng móc lên 3 mũi móc xích. Móc một mũi kép. Rồi, chúng ta móc vào đây một cụm V. Chúng ta tiến hành giảm mũi thì ở đây chúng ta sẽ giảm mũi phía bên này. Thì chúng ta móc vào đây một mũi kép ở cụm V này. Sau đó chúng ta sẽ móc vào đây 2 cụm V. Như vậy chúng ta đã xong hàng này rồi. Hàng này các bạn để ý nhé, chúng ta sẽ móc giảm mũi như thế này, tương tự đối xứng như phía bên này. Đối xứng như phía bên này thì các bạn cứ móc và chúng ta tiến hành giảm mũi. Phía bên này thì cái này chúng ta giảm mũi phía bên này. Rồi các bạn cứ làm đối xứng qua nha các bạn. Rồi, sau khi các bạn móc xong đối xứng qua hai bên như thế này, hàng thứ 8 này, thì chúng ta tiến hành cắt sợi đi nha các bạn. Rồi, như thế này thì chúng ta đã tiến hành móc giảm mũi phía bên này để chúng ta tạo nên cái phần cổ tim, và phần bên này chúng ta sẽ tạo phần chiếc nách. Thì như vậy chúng ta đã xong cái phần thân trước này, cái phần vạt trước này, thì chúng ta sẽ tiếp tục móc phần bên sau này. Thì ở đây các cái size khác các bạn cũng làm tương tự như vậy, thì chúng ta cũng tiến hành giảm mũi như mình đã hướng dẫn. Hai hàng đầu tiên chúng ta giảm hai bên, bắt đầu từ hàng này chúng ta giảm một bên phía bên phần cổ, và phần này chúng ta móc thẳng. Và các bạn cứ lưu ý, chúng ta cứ hai hàng thì chúng ta giảm một hàng. Thì ở đây chúng ta có bắt đầu hàng này giảm thì hàng này sẽ không giảm.
chúng ta móc giống, rồi hàng này giảm thì hàng trên sẽ không giảm. Đó, các bạn cứ móc tương tự như thế. Các size lớn này các bạn. Thì ở đây size lớn này, bạn để ý size này là size số 4 này. Chúng ta sẽ có hàng đầu tiên chúng ta sẽ giảm mũi hai bên này. Sẽ có là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ở phía trong này chúng ta sẽ có 7 mũi. Thì bạn cứ tiến hành giảm ở hai đầu thôi. Còn ở phía ở giữa này thì bao nhiêu mũi thì bạn móc đều bao nhiêu mũi. Tới hàng tiếp theo các bạn cũng tiến hành giảm mũi. Giảm mũi ở hai đầu luôn. Sau đó chúng ta sẽ tiến hành móc thẳng lên. Phần trên này chúng ta sẽ móc đều. Chúng ta không có giảm nữa. Rồi hàng này chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi. Đó, các bạn cứ móc như thế sẽ tạo được cái phần vạt này. Còn cái phần bên này thì các bạn móc đối xứng qua. Bên này bao nhiêu mũi thì bên này sẽ bao nhiêu mũi, các bạn móc đối xứng qua, giống vậy luôn. Thì sau đó chúng ta móc xong là sẽ có được cái phần vạt trước như thế này. Thì về phần vạt sau, và sau này các bạn cũng lưu ý chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi ở hàng này và hàng này là hai hàng. Rồi bắt đầu từ hàng này trở đi thì các bạn sẽ móc lên, chúng ta không giảm mũi. Tổng ở đây sẽ có 8 hàng. Thì hai cái hàng trên cùng và hai cái hàng dưới cùng này chúng ta sẽ giảm mũi. Còn riêng ở khoảng giữa này chúng ta sẽ móc giống nhau. Chúng ta sẽ không giảm. Thì ở đây mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc. Bắt đầu từ phía bên này qua nha các bạn. Từ phía bên phải qua. Chúng ta quay phần mặt sau này. Thì chúng ta sẽ tiến hành móc phía bên này qua. Hàng đầu tiên này. Hàng đầu tiên này chúng ta sẽ móc bên này qua nha. Thì ở đây sau khi mình chia chiếc nách ra, cái khoảng này là 2 rồi nha các bạn. Thì chúng ta sẽ tiến hành móc bắt đầu từ cái cụm V kế bên này. Cái này là 2 là phần chiếc nách rồi này. Còn cách 2 rồi các bạn móc cái này, chúng ta cho sợi lên nha. Các bạn móc lên cho mình 3 mũi móc xích nha các bạn. 1, 2, 3. Thì cụm đầu tiên này giảm mũi cho nên mình móc vào đây một mũi móc xích tương ứng với một kép. Chân kế tiếp thì mình móc vào đây cho mình một cụm V. Chân kế tiếp cũng một cụm V. Các bạn cứ móc liên tục như thế cho đến phần này. Tổng sẽ có 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 và 12. Ở đây các bạn móc cho mình 12 cụm V nha các bạn. Các bạn móc cho mình 12 cụm V. Các bạn cứ làm liên tục như thế cho đến cái cụm thứ 12. Đây tới cụm thứ 11 rồi nha các bạn. Tới cụm thứ 12. Rồi sau khi các bạn móc xong 12 cái cụm V này rồi thì tới cái cụm chỗ này là cụm ở hai đầu đó. Chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi thì chúng ta móc vào đây cho mình một mũi kép nha các bạn. Các bạn móc vào đây cho mình một mũi kép. Tới hàng tiếp theo là hàng thứ hai, chúng ta cũng tiến hành giảm mũi hai đầu thì chúng ta sẽ chỗ này chúng ta sẽ móc vào đây một mũi kép. Và ở phía bên này chúng ta cũng sẽ móc vào đây một mũi kép. Và ở giữa chúng ta sẽ móc cho mình là 10 cụm V này các bạn. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Các bạn móc cho mình 10 cụm V. Các bạn quay lại. Chúng ta tiến hành quay lại nha. Rồi các bạn móc lên cho mình 1, 2, 3 mũi móc xích. Sau khi móc xong 3 mũi móc xích thì cụm đầu tiên này các bạn móc vào cho mình một mũi V nha, một mũi kép nha các bạn. Xin lỗi các bạn, móc vào cho mình một mũi kép. Sau đó chân kế tiếp các bạn móc cho mình mũi V. Chân kế tiếp này các bạn móc cho mình một mũi V. Chân kế tiếp các bạn cũng móc vào mũi V. Rồi các bạn cứ làm liên tục như thế 10 cụm V nha các bạn. Rồi, sau khi bạn móc xong 10 cụm V, tới cụm V cuối cùng này các bạn tiến hành giảm mũi thì móc vào đây cho mình một mũi kép.
Sau đó móc vào kế bên này cho mình một mũi kép nữa. Rồi, thì các bạn sẽ tiến hành được giảm mũi ở hàng thứ hai. Mấy phần mũi nối này các bạn cho vào phía bên trái này rồi các bạn cắt đi nha các bạn. Rồi, sau khi các bạn móc xong hai hàng và chúng ta đều giảm mũi ở hai bên như thế này rồi, thì bắt đầu từ hàng thứ ba trở đi này các bạn, hàng thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ sáu thì các bạn sẽ móc cho mình đều. Ở bên dưới móc sao thì bên trên móc y vậy. Các bạn sẽ không tiến hành giảm mũi nữa. Này các bạn sẽ tiến hành móc cho mình nha. Từ cái hàng thứ ba này, thứ ba, thứ tư, thứ năm, thứ sáu, các bạn sẽ móc giống y như cái hàng phía bên dưới này. Chúng ta sẽ không có giảm mũi gì nữa nha các bạn. 1, 2, 3. Và các bạn móc vào đây cho mình một mũi kép. Và các bạn móc vào cho mình 10 cụm V. Bên dưới sau thì các bạn móc y vậy nha. Các bạn móc tương tự như thế cho tới cái hàng thứ 6. Rồi sau khi các bạn móc xong 10 cụm V như thế này thì ở chân này bạn cũng móc đối xứng giống như phía bên dưới luôn. Thì ở đây chúng ta sẽ móc 2 mũi kép các bạn. Và móc xong một mũi kép rồi các bạn móc tiếp tục một mũi kép nữa. Và 2 mũi kép cho nó giống bên dưới này, bên dưới có một mũi xích và một mũi kép thì đây cũng một mũi kép, 2 mũi kép. Rồi. Ở đây mình đang móc tới là hàng thứ ba. Hàng thứ ba các bạn sẽ móc tiếp tục cho mình hàng thứ tư, thứ năm, thứ sáu giống y như hàng này. Mình sẽ gặp lại các bạn ở hàng thứ 6 nha. Rồi sau khi các bạn móc xong 6 hàng như thế này rồi thì tới cái hàng thứ 7 và hàng thứ 8 ở phía mặt sau này các bạn, thì chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi ở cái đoạn này. Ở đoạn này chúng ta sẽ móc vào đây cho mình này, một mũi này, một mũi V này, một cụm V này. Sau đó ở chân kế tiếp thì một mũi kép, chân tiếp theo cũng một mũi kép. Này các bạn. Ở 3 cụm V liên tiếp này chúng ta sẽ móc này. Ở bên này thì chúng ta sẽ không có giảm rồi, chúng ta móc đối xứng bên dưới này. Ở trên này chúng ta sẽ móc vào đây một cụm V này. Ở đây bạn móc cho mình một mũi kép, 2 mũi kép. Hàng thứ 8 thì các bạn cũng làm tương tự như vậy. Thì chúng ta sẽ móc vào đây một cụm V, một mũi kép, 2 mũi kép. Thì như vậy chúng ta đã xong cái phần bên phía bên này. Bây giờ chúng ta móc nha các bạn. Thì chúng ta sẽ móc lên cho mình là 1, 2, 3 mũi móc xích. Sau đó chúng ta sẽ móc vào đây cho mình là một mũi kép. Các bạn móc vào cho đây cho mình một mũi kép. Sau đó các bạn móc vào cái cụm này cho mình một cụm V. Các bạn móc cho mình một cụm V. Sau đó các bạn móc vào cụm V kế tiếp một mũi kép. Cụm V tiếp theo các bạn cũng móc vào cho mình là một mũi kép nữa. Là như vậy chúng ta đã giảm mũi được. Chúng ta tạo nên cái phần cổ phía sau này nha các bạn. Nè các bạn, một mũi kép này, một cụm V, một mũi kép, 2 mũi kép. Sau đó tiếp theo các bạn lên 3 mũi móc xích này, một mũi kép, một cụm V, một mũi kép, 2 mũi kép. Rồi các bạn quay lại nhé. Chúng ta sẽ tiến hành móc lên một mũi móc xích, 2, 3. Rồi chúng ta móc vào đây cho mình một mũi kép. Móc giống bên dưới cho mình một cụm V này. Rồi sau đó các bạn móc vào đây cho mình một mũi kép, 2 mũi kép. Rồi, như vậy thì chúng ta đã móc xong cái phần phía bên này, phía bên phải này. Như này, đối xứng thì ở đây là có một cụm V, thì ở phần này cũng là một cụm V. Một cụm V. Thì các bạn lưu ý, mình đang hướng dẫn cho các bạn móc bên này là mặt phải của áo, thì chúng ta sẽ tiến hành lộn trái lại nha các bạn. Chúng ta lộn trái lại như thế này để chúng ta tiến hành ráp cái phần này lại. Các bạn lưu ý nha, mình nói lại cho các bạn này. Cái bên này đang là mặt phải của áo. Nếu như các bạn ráp ở phía bên này thì cái phần mối nối ráp này nó sẽ không có đẹp. Cho nên các bạn sẽ tiến hành cầm này, các bạn ấp ngược lại để chúng ta lấy cái phần bề trái của áo đó các bạn. Để khi các bạn lộn lại như thế này á, thì cái phần này nó sẽ là mặt phải.
Rồi các bạn quay ngược lại như thế này. Quay ngược lại như thế này. Sau đó các bạn sẽ tiến hành ráp cái phần này. Các bạn gấp 2 mối lại như thế này nha các bạn. Các bạn gấp 2 mối như thế này. Sau đó chúng ta sẽ kéo cái phần sợi này qua. Kéo cái phần sợi này qua cái mũi đầu tiên của cái này. Các bạn móc vào đây cho mình một mũi móc xích. Thế rồi các bạn móc lên cho mình tiếp tục nữa này. 2 mũi móc xích. Rồi. Sau đó các bạn móc vào cái khoảng giữa của 2 mũi V này các bạn. Cái khoảng giữa của 2 mũi V này. Đây, khoảng giữa của 2 mũi V này. Đó, các bạn móc vào đây cho mình một mũi đơn nha các bạn. Móc vào đây cho mình một mũi đơn. Đó, đầu tiên các bạn kéo vào phần mối nối của 2 mũi kép này. Sau đó các bạn móc vào giữa 2 cụm V này. Giữa 2 cụm V này một mũi đơn. Sau đó các bạn móc lên cho mình 1, 2 mũi móc xích. Sau đó các bạn đâm vào cái chân đầu tiên này. Cái chân đầu tiên của phía bên này và cái chân cuối cùng của phía bên này. Các bạn giáp lại nhé. Như thế này. Đây, như thế này. Đây. Rồi, các bạn móc vào đây cho mình một mũi dời. Móc vào đây cho mình một mũi dời. Sau đó các bạn móc vào đây cho mình một mũi móc xích. Như vậy chúng ta đã ráp xong cái phần này. Thì chúng ta sẽ tiến hành cắt sợi đi. Rồi. Như thế này là các bạn đã ráp xong. Các bạn lưu ý nha. Chúng ta lộn lại như thế này thì nó sẽ là mặt phải của áo. Mặt phải của áo như thế này. Đó, cho nên lúc nãy mình nói các bạn là chúng ta phải lộn lại như thế này. Hai cái chúng ta ráp lại với nhau. Sau đó chúng ta lộn ngược lại. Thì nó sẽ là cái phần mặt phải và phần mối nối này ở phía bên trong. Rồi, tiếp tục mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cái phần còn lại ở phía bên này. Phần còn lại thì các bạn sẽ tiến hành móc nối từ phía bên này móc đi qua. Thì từ cái hàng thứ 6 này chúng ta sẽ tiến hành móc hàng thứ 7 và hàng thứ 8. Hàng thứ 7 thì chúng ta sẽ tiến hành đếm cho các bạn này 1, 2, 3 thì các bạn sẽ tiến hành móc ở cái cụm thứ 3 này nha các bạn. Móc ở cụm thứ 3 này. 1, 2, 3. Các bạn móc ở cụm thứ 3 này. Chúng ta sẽ kéo len lên. Rồi các bạn cũng làm tương tự như bên kia thì chúng ta sẽ có ở đây là một mũi kép này, 2 mũi kép này, cụm V, mũi kép thì chúng ta móc ở đây lên thay mũi kép là móc 3 mũi móc xích này. Sau đó chân kế tiếp này chúng ta sẽ móc vào đây một mũi kép. Rồi chúng ta móc vào đây một cụm V. Rồi kế tiếp chúng ta móc vào đây một mũi kép, 2 mũi kép. Rồi, như vậy chúng ta đã xong được hàng thứ 7. Tiếp tới hàng thứ 8 các bạn quay lại nha. Các bạn quay lại. Chúng ta móc vào đây 1, 2, 3 mũi móc xích. Móc vào đây một mũi kép. Rồi các bạn móc vào đây cho mình một cụm V. Sau đó các bạn móc vào chân kế tiếp này cho mình là một mũi kép này. 2 mũi kép. Rồi, như thế này là chúng ta đã móc xong hàng thứ 8 thì các bạn tiến hành ráp. Cũng vẫn tương tự như lúc nãy mình đã nói cho các bạn. Thì chúng ta ráp như thế này, các bạn cầm như thế này, sau đó các bạn lật ngược nó lại. Hai cái áp lại với nhau. Thì cách đơn giản nhất các bạn nhìn vào thì các bạn sẽ thấy bên này một mũi nối và bên này một mũi nối. Thì hai cái như thế này, chúng ta sẽ tiến hành ráp. Đó, các bạn lộn ngược lại như thế này nhé, lộn ngược lại như thế này. Rồi, sau đó các bạn sẽ kéo qua cái mũi đầu tiên này. Các bạn kéo cái phần mũi móc này qua này. Kéo qua. Rồi các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích, 2 mũi móc xích. Sau đó các bạn đâm vào giữa cái cụm V này và cái cụm V này. Móc cho mình một mũi đơn. Các bạn móc vào đây cho mình một mũi đơn nha. Rồi sau đó các bạn móc tiếp tục một mũi móc xích, 2 mũi móc xích và các bạn đâm vào cái mũi cuối cùng này. Mũi cuối cùng này và mũi đầu tiên phía bên này. Mũi đầu tiên của phía bên này. Các bạn đâm qua. Như thế này, các bạn móc vào cho mình một mũi dời nha các bạn. Móc vào đây một mũi dời. Rồi sau đó các bạn móc cho mình một mũi móc xích ra ngoài. Rồi các bạn cắt sợi. Như vậy các bạn đã ráp xong. Như vậy chúng ta đã ráp xong cái phần này. Xong cái phần này rồi nha các bạn. Rồi như này chúng ta đã xong cái phần áo mà chúng ta móc xong. Cái phần này chưa móc phần viền nha các bạn. Như này là chúng ta đã ra được cái phần form áo rồi. Ra được cái phần form áo rồi. Rồi mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách tăng size cho những size lớn hơn.
Thì ở đây là size số 1, các bạn móc lên 8 hàng thì các bạn chừa ra hai hàng trên cùng này và hai hàng dưới này chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi, thì cái khoảng giữa này chúng ta sẽ không giảm. Các cái size tiếp theo cũng vậy, size này các bạn cũng làm tương tự. Ở đây sẽ là 9 hàng này các bạn, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 hàng. Thì ở trên này các bạn lưu ý hai hàng trên cùng này lúc nào chúng ta cũng chừa lại để chúng ta giảm mũi, và cái đoạn giữa này thì chúng ta cũng tiến hành giảm mũi ở hai cái này. Thì ở đây sẽ có tổng cho mình này 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Thì cái hàng thứ 7 này chúng ta móc xong, hai hàng trên này chúng ta mới giảm. Thì ở cái khoảng giữa này này, các bạn cứ giảm mũi ở hai hàng đầu tiên và hai hàng cuối cùng, còn khoảng giữa các bạn móc giống như cái hàng dưới, chúng ta không tăng giảm gì hết, nó sẽ tạo thành cái hình chữ nhật như thế này này. Rồi size lớn hơn nữa các bạn cũng nhìn này, mình cũng tiến hành chỉ giảm mũi ở hai đầu của cái hàng này thôi, hai đầu của hàng đầu tiên và hai cái hàng trên cùng này. Thì số mũi móc của cái bên này với cái phía bên này và phần trước này và phần sau này phải giống nhau nha các bạn, phải giống nhau để chúng ta ráp lại nó có bằng cái độ rộng của cái phần vai này. Và size số 4 cũng vậy luôn, mình cũng sẽ móc giống vậy. Thì chúng ta cũng tiến hành giảm mũi ở hai hàng đầu tiên này, đó, hai hàng đầu tiên này mình giảm mũi, còn tất cả các hàng này móc đều giống nhau hết này, giống nhau lên tới tận trên này. Thì hai hàng cuối cùng này mình cũng móc giảm mũi. Các bạn nhìn thấy hai hàng này không, như thế này. Đối với các cái size lớn hơn, mà mình nói với các bạn là bề rộng của cái phần vai này là 2 mũi V, thì bạn tiến hành lùi lại, các bạn đếm lùi lại nha. Ở đây thì mình độ rộng của nó 1 mũi V, cho nên mình tiến hành làm 1, 2, 3 cụm này bắt đầu mình tiến hành móc. Thì bây giờ độ rộng của nó 2 mũi V thì bạn dời ra, ở đây sẽ là 1 cụm V, thì ở đây tiếp tục 1 cụm V, thì bạn dời hai cái mũi này ra ở hai cái mũi này, thì vị trí mình bắt đầu là từ cái mũi thứ tư này. 1, 2, 3, 4 mình bắt đầu từ cái mũi thứ tư này nha các bạn, để chúng ta có được bề rộng của phần vai là 2 cụm V, 1 cụm V, 2 cụm V, và phần này là hai mũi này giảm mũi. Rồi lên trên mình móc tương tự. Đó, bên này thì mình móc tương tự thôi nha các bạn, mình móc tương tự. Ở đây đang là size 1 tuổi thì nó cũng vẫn giống như vậy, vẫn giống cái size số 1 mình hướng dẫn, thì cũng bề rộng của phần vai thì 1 cụm V. Còn các size lớn hơn thì các bạn dời ra nha các bạn. Các bạn dời cái mũi V ra đây để cho nó có khoảng cách, ở đây là 2 cụm V. Thì bạn dời phần mũi này bắt đầu bằng giảm mũi. Các bạn cứ giảm mũi ở hai hàng đầu và hai hàng cuối, còn khoảng này không giảm. Còn cái phần thân trước này các bạn cũng giảm đến là hàng thứ nhất, hàng thứ hai. Phía bên này các bạn không giảm, phía bên này các bạn không giảm, phía bên này các bạn giảm. Thì cứ hai hàng các bạn sẽ giảm một lần. Thì ở đây thì có hàng 1, hàng 2, bắt đầu từ hàng 3 này các bạn móc giống, tiếp tục các bạn giảm, cứ như vậy đó. Thì các bạn giảm mũi ở phần này, nó sẽ tạo thành cái phần cổ tim. Các size lớn hơn thì các bạn cứ tăng số mũi lên, rồi các bạn tiến hành móc lên phần này. Nếu như các bạn cứ giảm theo đó thì tự động lên tới cái số hàng mong muốn của bạn, nó sẽ đúng cái bề rộng của phần vai này là 2 mũi thôi, chứ các bạn cũng không cần phải tính nhiều đâu. Rồi phần tiếp theo mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc phần thân dưới này nha các bạn. Móc phần thân dưới này, mình sẽ tiếp tục hướng dẫn cho các bạn móc phần thân dưới này. Thì cái phần thân dưới này chúng ta sẽ móc 3 hàng. Thì hàng đầu tiên sẽ là hàng mũi kép, hàng thứ hai cũng hàng mũi kép, và hàng thứ ba là hàng mũi đơn. Thì ở đây mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc phần này là phần màu khác để chúng ta phần viền tai. Thì ở đây như lúc đầu mình nói hướng dẫn cho các bạn, mình sử dụng hai màu này. Thì cái phần màu đen là phần viền ngoài rồi, mình sẽ sử dụng màu nâu này để chúng ta móc phần này nha các bạn. Thì cái phần này chúng ta cũng tiến hành móc bắt đầu từ mối nối này. Các bạn sẽ móc ngay tại vị trí đầu tiên này, chúng ta sẽ kéo sợi qua nha các bạn. Và các bạn lưu ý mối nối này chúng ta sẽ kẹp móc đi luôn để chúng ta giấu mối. Các bạn móc lên cho mình 3 mũi móc xích này các bạn. Sau khi móc lên 3 mũi móc xích rồi thì các bạn móc vào chân này cho mình 2 mũi kép. Các bạn móc vào chân này cho mình 2 mũi kép giống như thế này. Đó, cứ mỗi một chân chúng ta sẽ móc vào 2 mũi kép để tạo thành từng cụm V. Thì các bạn móc cho mình 32 cụm như vậy. Chân đầu tiên này các bạn móc vào đây cho mình 2 mũi kép này. Cái tiếp theo các bạn cũng móc vào cho mình là 2 mũi kép. Cái tiếp theo các bạn cũng móc vào cho mình 2 mũi kép. Đó, các bạn cứ làm tương tự như vậy đó, chúng ta móc cho đến hết hàng nha các bạn. Cứ mỗi một
mũi khởi tạo này chúng ta sẽ móc vào đây 2 mũi kép. Cứ mỗi một mũi khởi tạo này chúng ta móc vào đây 2 mũi kép. Nó các bạn cứ làm tương tự như thế cho đến hết hàng nha các bạn. Chúng ta cứ móc vào đây 2 mũi kép, móc vào 2 mũi kép. Các bạn cứ làm tương tự như vậy cho đến hết hàng luôn. Cứ móc vào mỗi khoảng trống này chúng ta móc vào đây 2 mũi kép này. Rồi mình sẽ gặp lại các bạn ở mũi cuối cùng nha các bạn. Rồi các bạn sẽ móc đến chân cuối cùng. Chân cuối cùng này các bạn móc giống như phần bên trên này, chúng ta chỉ móc vào đây 1 mũi kép thôi nha các bạn. Chân này chúng ta móc giống này thì là 1 mũi kép thôi, chứ chỗ này chúng ta không móc 2 mũi kép nha các bạn. Rồi sau đó các bạn sẽ móc vào đây, móc vào cái mũi này để chúng ta kết thúc hàng. Móc vào cho mình 1 mũi dời để cho kết thúc hàng. Thì như vậy chúng ta đã móc xong cái phần hàng thân dưới. Tiếp tục hàng tiếp theo thì các bạn móc đều cho mình mỗi chân 1 mũi kép nha các bạn. Các bạn móc đều cho mình mỗi chân 1 mũi kép đều như thế. Rồi các bạn sẽ móc lên cho mình 3 mũi móc xích này, 1, 2, 3. Sau đó chân đầu tiên chúng ta móc vào 1 mũi kép, chân thứ hai móc vào 1 mũi kép. Rồi các bạn cứ móc đều mỗi chân 1 mũi kép như vậy cho đến hết hàng nha các bạn. Các bạn móc đều mỗi chân 1 mũi. Các bạn lưu ý chúng ta không có phải móc như cái phần ở phần trên này chúng ta móc xuống dưới, mà chúng ta móc vào trong cái mũi móc này. Chúng ta không có đâm xuống dưới này nha các bạn. Chúng ta không đâm xuống dưới mà chúng ta đâm vào cái mũi móc này. Chúng ta sẽ đâm vào cái mũi móc này để chúng ta móc, chứ các bạn không có đâm vào cái khoảng trống, nó sẽ tạo thành cụm V, nó sẽ không có đẹp nha các bạn. Các bạn móc đều mỗi chân 1 mũi, chúng ta đâm vào chân móc này. Các bạn đâm vào chân móc, chúng ta không được đâm xuống phía dưới. Đâm xuống dưới khoảng trống này chúng ta móc nó sẽ không có được đẹp nha các bạn. Các bạn cứ móc đều như vậy cho mình đến hết hàng nha. Các bạn móc đến cái chân móc cuối cùng này thì chúng ta sẽ tiến hành đâm vào cái vị trí này để chúng ta móc 1 mũi dời kết thúc hàng thứ hai. Thì như vậy chúng ta đã móc xong cái phần thân dưới này 2 hàng mũi kép. Còn lại chúng ta sẽ móc một hàng đơn. Hàng đơn này chúng ta sử dụng màu viền này, chúng ta móc đều mỗi chân 1 mũi. Thì sau khi móc xong như thế này các bạn cắt sợi nha các bạn. Rồi các bạn sẽ nối cái phần màu viền này lên. Mình sử dụng màu đen để chúng ta nối cái phần viền này. Các bạn sẽ kéo sợi lên. Mình móc vào đây cho mình 1 mũi móc xích này. Rồi các bạn đâm vào cái chân đầu tiên này, móc vào cho mình 1 mũi đơn. Chân tiếp theo các bạn cũng móc cho mình 1 mũi đơn. Và các bạn nhớ kẹp cái phần sợi thừa này theo để chúng ta giấu mối luôn nha các bạn. Chúng tôi cứ móc kẹp theo luôn rồi chúng ta giấu mối hết cái phần này. Thì các bạn cứ móc đều cho mình mỗi chân 1 mũi đơn như thế này cho đến hết hàng thì chúng ta sẽ xong cái phần thân dưới này và phần viền này. Trường hợp mà các bạn móc mà cảm thấy chiều dài áo nó chưa có đủ và nó ngắn thì các bạn cứ móc thêm cho mình thêm 1 hàng kép nữa hoặc 2 hàng kép nữa tùy theo cái độ dài mà các bạn mong muốn nha các bạn. Các bạn có thể móc thêm cái phần hàng kép này thêm 1 đến 2 hàng nữa nếu như các bạn cảm thấy cái phần áo này chưa đủ độ dài. Rồi các bạn cứ móc đều cho mình mỗi chân 1 mũi như thế này nhé. Các bạn móc đến chân móc cuối cùng này, chúng ta sẽ tiến hành kết thúc. Các bạn đâm vào mũi đầu tiên này, các bạn móc cho mình 1 mũi dời để chúng ta kết thúc cái hàng này nha các bạn. Rồi, sau khi các bạn móc xong cái phần này, chúng ta sẽ tiến hành kéo nó xuống nha. Nó lên chỗ nào thì các bạn kéo nó xuống chỗ đó nha các bạn. Rồi, như thế này. Thì sau khi móc xong, các bạn kết thúc thì chúng ta tiến hành giấu mối. Các bạn sử dụng kim khâu len nha các bạn. Chúng ta sẽ đi theo cái đường mũi màu đen này để chúng ta giấu cái phần sợi thừa này đi. Các bạn sẽ đi theo cái mũi màu đen này nha các bạn. Rồi các bạn sẽ tiến hành giấu cái phần này đi như thế này. Rồi
Như thế này thì chúng ta đã xong cái phần thân dưới rồi nha các bạn. Chúng ta đã móc xong cái phần thân dưới này rồi. Xong cái phần thân dưới thì chúng ta sẽ tiến hành móc phần viền bo ở đây. Thì bây giờ mình sẽ hướng dẫn cho các bạn móc cái phần viền bo ở cổ này trước. Thì ở cổ này các bạn để ý ha, chúng ta sẽ tiến hành móc ở đây. Thì mình sẽ bắt đầu tiến hành móc từ phần vai này nha các bạn. Từ phần vai này các bạn móc đi này. Từ phần vai các bạn móc đi. Thì các bạn để ý ha, chúng ta sẽ có cứ cụm 2 này, 2 mũi rồi 1 mũi, 2 mũi rồi 1 mũi. Đó, các bạn cứ móc liên tục như thế. Thì ở đây chúng ta sẽ tiến hành giảm cái phần mũi này lại. Ngay tại cái vị trí này, cổ tim này chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi. Các bạn sẽ móc giảm mũi. Ở ngay cả cái chỗ này các bạn cũng giảm mũi này. Cái màu đen này các bạn cũng giảm mũi. Và ở đây các bạn cũng giảm mũi để chúng ta tạo cái phần cổ tim cho nó đẹp. Cứ hai cái cụm như thế này sẽ có một cái đơn này. 2 này, 1 này, 2, 1, 2, 1. Rồi các bạn cứ làm liên tục như thế nha. Rồi mình sẽ hướng dẫn các bạn làm chi tiết. Đầu tiên các bạn sẽ tiến hành móc từ phần này trở đi này, phần này trở đi. Còn riêng cái phần này thì các bạn cứ móc đều cho mình này, mỗi chân sẽ là một mũi. Lên tới phần này mình sẽ bắt đầu móc từ cái phần vai này trở đi nha các bạn. Cái phần này chúng ta sẽ tiến hành móc từ phần vai này. Mình sẽ nối sợi lên tại vị trí này. Và cái phần sợi nối này nè các bạn, chúng ta sẽ kẹp theo để chúng ta móc để giấu mối luôn nha các bạn. Chúng ta sẽ cho sợi lên này, cho sợi lên, các bạn móc vào cho mình một mũi móc xích. Rồi các bạn móc vào cho đây cho mình nha, tại cái chân đầu tiên này này, 2 mũi kép tại cái khoảng trống này. Ui, xin lỗi các bạn, ở đây móc cho mình 2 mũi đơn nha các bạn. Vào phần khoảng trống này 2 mũi đơn, này 2 mũi đơn. Rồi các bạn tiến hành móc này, các bạn đâm vào cái chân trống này này, các bạn móc vào cho mình 1 mũi đơn này, 2 mũi đơn này. Tới cái khoảng trống tiếp theo cũng móc vào cho mình này, 1 mũi đơn này, 2 mũi đơn này. Rồi sau khi các bạn móc xong 2 mũi đơn thì tới cái khoảng này, các cái khoảng này các bạn cứ móc đều cho mình, mỗi khoảng là cho mình 1 mũi đơn nha. Nhưng mà các bạn lưu ý này, chúng ta sẽ đâm vào khoảng trống này. Khoảng trống này móc cho mình 1 mũi. Xong cái tiếp theo các bạn không có đâm vào này mà các bạn đâm xuống dưới luôn nha các bạn. Các bạn đâm xuống dưới này luôn, móc vào cho mình 1 mũi đơn nữa. Rồi tiếp theo các bạn cũng đâm xuống dưới này, móc cho mình 1 mũi đơn. Đó, các bạn cứ móc xuống dưới mỗi một khoảng các bạn móc cho mình 1 mũi đơn này. Móc đều như vậy. Cứ mỗi một khoảng này các bạn móc đều 1 mũi đơn. Các bạn cứ móc liên tục và tới phần bên kia. Rồi các bạn móc tới chân này, tới chân móc này, 1 mũi đơn nữa. Thì như vậy chúng ta bắt đầu vô cái đây là hàng kép với hàng móc xích. Thì cứ mỗi một khoảng trống này các bạn móc cho mình 2 mũi đơn. Và các bạn lưu ý lúc mình tạo lên có những cái sợi thừa này các bạn kẹp theo để chúng ta móc dấu hết tất cả các phần sợi thừa này luôn nha các bạn. Chỗ này khoảng trống này thì các bạn móc vào cho mình 2 mũi đơn. Tiếp tục khoảng trống này các bạn cũng móc vào cho mình 2 mũi đơn. Rồi các bạn để ý nha, tới cái phần mà mối nối mà chúng ta giáp giữa hai cái phần mảnh trước với sau lại thì các bạn đâm vào ở giữa này cho mình một mũi đơn nữa nha các bạn. Khoảng trống này ở giữa hai cái phần mảnh trước và mảnh sau ráp lại, các bạn móc vào cho mình 1 mũi đơn. Rồi sau khi bạn móc xong 1 mũi đơn này rồi thì cái khoảng trống này, cứ mỗi một khoảng trống này các bạn móc cho mình này, tới cái phần này các bạn sẽ tiến hành móc cho mình ở đây 1, 2, 3, 1, 2, 3, 3 cụm này các bạn móc cho mình 2 mũi kép, 2 mũi đơn, 2 mũi đơn này. Cụm tiếp theo cũng 2 mũi đơn này. Cụm tiếp theo cũng 2 mũi đơn. Rồi sau khi bạn móc xong thì chúng ta sẽ tiến hành móc ở đây cho mình là 1 mũi đơn. Móc vào ở cái khoảng giữa này nha các bạn, ngay tại đây, ngay tại cái chân móc này, chúng ta móc vào đây 1 mũi đơn. Rồi cái khoảng trống của mũi kép này các bạn móc vào cho mình 2 mũi. Rồi các bạn cứ đi đều như thế, 2, chỗ này các bạn cũng móc 2 luôn. Rồi sau đó các bạn đi 1, ngay tại cái khoảng trống này các bạn đi 1. Tiếp tục 2,
rồi tới 2, rồi sau đó tới 1. Rồi tại cái cụm này các bạn móc cho mình chỗ này là 2 mũi này. Rồi sau khi các bạn móc xong tại cụm này 2 mũi thì bạn lưu ý cái chỗ này chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi nha các bạn. Chúng ta tiến hành giảm mũi. Giảm mũi bằng cách các bạn móc vào cái chân chỗ này và chúng ta giảm mũi tại chỗ này nữa. Và móc vào đây một mũi đơn để chờ. Sau đó các bạn đâm vào phía bên này. Đâm vào phía bên này các bạn móc tiếp một mũi đơn để chờ. Các bạn tháo cái phần móc này ra ha. Rồi mình sẽ làm lại cho các bạn nha. Chúng ta móc vào cái vị trí này một mũi đơn, chờ bên này một mũi đơn, sau đó chúng ta móc kéo qua cả 3 là chúng ta tiến hành giảm mũi. Rồi tiếp theo ở tại khoảng trống này chúng ta sẽ móc cho mình 2 mũi, 2 mũi đơn, tiếp theo 2 mũi đơn, rồi một mũi, cứ 2 2 1 2 2 1 cho tới hết hàng nha các bạn. Các bạn lưu ý chúng ta kẹp luôn cái phần sợi thừa này nha. Chỗ này mình móc 2 này, khoảng trống này mình cũng móc 2 luôn. Rồi cái khoảng giữa này mình móc vào đây 1. Rồi các bạn móc tiếp 2, 2 mũi đơn, tiếp tục cũng 2 mũi đơn. Sau đó các bạn móc vào đây 1, tiếp tục 2, 2. Rồi sau đó các bạn móc vào đây 1. Rồi còn cái khoảng trống này các bạn móc cho mình là một cụm hết nha các bạn. Các bạn móc đều cho mình khoảng cách này là 2 cụm này. 1 mũi, 2 mũi, ở đây tổng sẽ có 2 cụm này, 1 2. Rồi các bạn ở đây ngay tại cái mũi này mình được tính là một mũi rồi cho nên mình không móc nữa. Chúng ta sẽ đâm vào đây để chúng ta kết thúc nha các bạn. Chúng ta móc vào đây để chúng ta kết thúc bằng một mũi dời. Như vậy chúng ta đã móc xong cái đường viền này, cái đường viền đầu tiên. Thì tiếp theo mình sẽ viền tiếp một đường viền nữa, cũng màu này luôn. Thì các bạn sẽ móc đều cho mình mỗi chân một mũi nha các bạn. Chúng ta sẽ không tăng giảm gì hết, chỉ có tới tại cái vị trí này thì chúng ta mới tiến hành giảm mũi thôi. Tại vị trí này. Rồi các bạn cứ móc đều cho mình mỗi chân một mũi nha. Rồi các bạn móc lên cho mình một mũi móc xích, sau đó móc đều mỗi chân một mũi. Đó, các bạn cứ móc đều liên tục như vậy. Đều mỗi chân một mũi đơn. Chúng ta móc đều mỗi chân một mũi đơn cho đến cái phần, cho tới cái phần đỉnh của trái tim này nha các bạn. Rồi sau khi các bạn móc đến cái phần đỉnh nhọn của trái tim này, tại cái cụm giảm mũi này các bạn cũng tiến hành giảm mũi luôn. Chúng ta sẽ móc vào đây một mũi đơn chờ, xong móc vào cái kế tiếp một mũi đơn tiếp, sau đó các bạn kéo qua cả 3. Như vậy chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi được phần này. Rồi các bạn tiếp tục cũng móc đều mỗi chân một mũi tiếp tục cho đến hết hàng này. Các bạn cứ móc đều mỗi chân một mũi. Móc cho đến hết hàng luôn nha các bạn. Cho đến hết hàng này. Khi tới hết mũi cuối cùng này, chúng ta sẽ tiến hành móc một mũi dời vào cái chân đầu tiên này để chúng ta kết thúc hàng thứ hai. Như vậy chúng ta đã móc xong cái hàng thứ hai. Chúng ta tiến hành cắt sợi đi. Rồi các bạn sẽ tiến hành nối cái phần sợi màu đen này để chúng ta móc cái phần viền cuối cùng này. Các bạn nối phần màu đen này lên nha các bạn. Phần màu đen này các bạn nối sợi lên. Phần màu đen này các bạn cũng móc đều cho mình mỗi chân một mũi đơn nha các bạn. Các bạn móc lên một mũi móc xích này. Rồi các bạn móc vào đây một mũi đơn, chân kế tiếp một mũi đơn. Và các bạn lưu ý chúng ta kẹp phần sợi thừa này luôn để chúng ta giấu mối luôn nha.
Rồi các bạn cứ móc đều như thế cho đến cái phần đỉnh của trái tim này chúng ta giảm mũi. Rồi các bạn cứ móc đều cho tới vị trí này, chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi nha các bạn. Móc đều cho một mũi cho mình nha. Các bạn móc tới cái phần giảm mũi này thì chúng ta cũng tiến hành giảm mũi luôn nha các bạn. Các bạn sẽ móc vào đây cho mình một mũi đơn chờ này. Tiếp tục một mũi đơn nữa, các bạn kéo qua cả hai để chúng ta tiến hành giảm mũi. Rồi còn lại thì các bạn cứ móc đều mũi chân một mũi cho đến hết hàng luôn. Rồi các bạn móc cho đến hết hàng này thì chúng ta sẽ kết thúc cái phần viền của cổ. Rồi các bạn sẽ đâm vào đây, chân đầu tiên này, móc vào cho mình một mũi dời để chúng ta kết thúc nha các bạn. Các bạn móc vào đây cho mình một mũi dời để chúng ta kết thúc cái phần hàng viền cuối cùng này. Rồi các bạn tiến hành cắt sợi nhé. Như này là chúng ta đã xong cái phần viền cổ áo rồi. Các bạn sẽ lưu ý chúng ta sẽ móc lên xong cắt sợi, chúng ta kéo xuống để chúng ta tiến hành giấu mối nha. Các bạn sử dụng kim khâu len này, các bạn sẽ khâu cái phần này, các bạn sẽ đi theo cái đường viền màu đen này để chúng ta tiến hành giấu cái phần mối này đi. Các bạn sẽ luồn vào phần này. Rồi sau đó các bạn cho sợi pha này để chúng ta giấu cái phần sợi thừa này màu đen này đi nhé các bạn. Chúng ta sẽ kéo theo cái đường này để chúng ta giấu cái phần này đi. Rồi các bạn sẽ cắt sợi. Các cái phần sợi thừa mà lúc nãy chúng ta giấu mà nó còn dư thì các bạn cũng cắt luôn nha các bạn. Chúng ta cắt đi thì nó sẽ đẹp hơn. Rồi như thế này thì chúng ta đã móc xong cái phần viền cổ như thế này rồi. Cái phần viền cổ như thế này chúng ta sẽ tạo phần cổ tim. Thì tiếp tục mình sẽ hướng dẫn cho các bạn viền cái phần ống tay này nha các bạn. Thì viền phần ống tay này chúng ta tháo hết phần ghim này ra. Viền phần ống tay này các bạn sẽ bắt đầu từ mối nối chỗ này. Mối nối chỗ này thì bạn sẽ dùng màu nâu nha. Chúng ta sẽ tiến hành nối lên. Nối lên tại vị trí này. Vị trí đầu tiên này, mũi đầu tiên của mình này. Các bạn sẽ kéo sợi lên. Các bạn móc vào cho mình một mũi móc xích. Chân đầu tiên các bạn móc vào cho mình một mũi đơn. Rồi, các bạn lưu ý nha. Ở đây cái phần nách này, cái khoảng vị trí mà mình chia chiếc nách này, các bạn sẽ móc cho mình này đều mũi chân là sẽ là 111. Riêng các cái khoảng mà mũi móc xích với là mũi kép ở trên này thì các bạn móc cho mình mỗi khoảng trống sẽ là 2 nha các bạn, hai mũi đơn. Ở đây mỗi một chân thì các bạn móc 111. Tới cái khoảng cách mà mũi móc xích với mũi kép này các bạn móc cho mình mỗi một khoảng trống sẽ là 2 mũi đơn nha các bạn. Thì như vậy thì các bạn móc theo mình nha. Ở đây các bạn đã móc vào một rồi, các bạn đâm xuống phía dưới này. Các bạn lưu ý chúng ta đâm xuống phía dưới này luôn nha các bạn. Đâm xuống phía dưới, chúng ta không đâm vào mũi móc. Và các bạn kẹp hết tất cả sợi thừa này giấu mối luôn. Móc vào cho mình một mũi đơn. Chân kế tiếp này, ngay tại vị trí giáp này, chúng ta sẽ móc vào đây một mũi đơn tiếp tục. Rồi khi lên trên này thì là mũi móc xích rồi, thì các bạn móc vào đây cho mình hai mũi đơn. Và các bạn lưu ý tất cả các sợi thừa này chúng ta kẹp hết để chúng ta giấu mối luôn nha các bạn. Tất cả sợi thừa này các bạn móc vào cho mình chỗ này là 2 mũi đơn. Rồi khoảng trống này các bạn cũng móc vào cho mình 2 mũi đơn luôn. Khoảng trống này các bạn móc vào cho mình 2 mũi đơn. Rồi kế tiếp các bạn cũng móc vào cho mình hai mũi đơn. Cứ mỗi một khoảng trống như thế các bạn móc vào cho mình 2 mũi đơn nha các bạn. Đó, các bạn cứ móc liên tục đều như vậy cho mình 2 mũi đơn cho tới cái phần vai. Đây các bạn cũng móc tiếp tục 2 mũi đơn. 2 mũi đơn. Rồi, tới cái phần giáp ngay tại phần vai mà chúng ta ráp giữa mảnh trước và mảnh sau thì các bạn móc vào đây ở khoảng giữa này cho mình một mũi đơn nha các bạn. Các bạn lưu ý đâm vào khoảng giữa này, móc cho mình một mũi đơn. Và ở đây mình có sợi thừa này, chúng ta sẽ kẹp và giấu đi luôn nha các bạn. Chúng ta sẽ đâm vào khoảng giữa này, móc vào cho mình một mũi đơn. Rồi, chúng ta kẹp sợi thừa này đi luôn. Rồi ở đây có cái khoảng trống này, chúng ta cũng tiếp tục móc vào đây cho mình 2 mũi đơn nha các bạn. Các bạn cứ móc vào đây cho mình 2 mũi đơn. Tiếp tục
Bên phần này cũng vậy, trống này chúng ta cũng móc vào đây 2 mũi đơn. Cứ mỗi một khoảng trống như thế các bạn móc vào cho mình 2 mũi đơn nha các bạn. Sợi thừa gì các bạn cứ kẹp và các bạn móc để giấu hết luôn. Rồi mình cứ móc đều như thế, mỗi một khoảng trống mình móc vào cho mình 2 mũi. Khoảng trống là mình móc vào 2 mũi. Các bạn móc như thế cho tới cái phần giáp xuống phía dưới chiếc nách này. Khi mà các bạn móc giáp xuống phía dưới này rồi thì tại vị trí này các bạn móc vào cho mình một mũi đơn, đâm xuống phía dưới này, móc cho mình một mũi, đâm xuống phía dưới này, móc cho mình một mũi. Và tại vị trí này là chúng ta sẽ không có móc nữa, mà chúng ta sẽ đâm vào đây để chúng ta kết thúc hàng. Móc vào mũi đầu tiên một mũi dời cho mình để chúng ta kết thúc hàng. Rồi các bạn nhìn để ý ha, chúng ta sẽ có các cái vị trí tại chiếc nách này thì chúng ta móc đều mỗi chân cho mình làm một mũi đơn. Còn các cái khoảng trống này các bạn móc cho mình 2 mũi đơn nha các bạn. Sau khi các bạn móc xong hàng đầu tiên thì hàng thứ hai thì các bạn sẽ làm tương tự, chúng ta sẽ móc lên cho mình một mũi móc xích và các bạn móc đều cho mình mỗi chân một mũi nha các bạn. Các bạn móc đều cho mình mỗi chân một mũi đơn, các bạn không có tăng giảm gì nữa. Cứ móc đều như thế cho đến hết hàng nha các bạn. Móc đều mỗi chân một mũi đơn như thế. Rồi các bạn móc đến chân móc cuối cùng này thì chúng ta sẽ tiến hành móc vào đây một mũi dời để kết thúc cái hàng thứ hai nha các bạn. Sau khi bạn móc xong cái hàng thứ hai này, chúng ta sẽ tiến hành cắt sợi nha các bạn. Cắt sợi để chúng ta nối cái phần đường viền màu đen vào. Thì tiếp tục các bạn sẽ móc tiếp cái phần đường viền đen này, chúng ta sẽ nối sợi vào. Mình sẽ cho sợi lên này. Rồi sau đó các bạn móc vào đây cho mình một mũi móc xích, một mũi móc xích. Rồi móc vào chân đầu tiên cho mình một mũi đơn. Rồi các bạn móc đều cho mình mỗi chân một mũi đơn, và lưu ý chúng ta kẹp hết cái phần sợi thừa này, chúng ta để giấu luôn nha. Các bạn cứ móc đều cho mình mỗi chân một mũi đơn. Rồi các bạn kẹp cái phần sợi thừa này móc để giấu mối luôn. Rồi các bạn cứ làm liên tục như thế cho đến hết hàng nha các bạn. Tức là cứ móc như mình như thế cho đến hết hàng. Rồi tới cái chân cuối cùng này thì chúng ta sẽ tiến hành kết thúc mũi móc. Các bạn đâm vào chân đầu tiên này cho mình nhé. Các bạn đâm vào chân đầu tiên này, các bạn móc cho mình một mũi dời để chúng ta tiến hành kết thúc mũi móc. Thì ở đây chúng ta sẽ móc xong thì các bạn sẽ tiến hành cắt cái sợi này ra, rồi chúng ta sẽ tiến hành kéo lại vị trí. Nó lên ở chỗ nào thì các bạn sẽ kéo xuống tại vị trí đó để chúng ta tiến hành kết thúc cái hàng cuối cùng này. Thì sau khi các bạn kéo xuống xong thì chúng ta sẽ tiến hành giấu mối. Các bạn sử dụng kim khâu len, các bạn sẽ đi theo cái phần đường viền này màu đen này, cũng vẫn tương tự như các mối nối khác. Các bạn cứ đi theo đường viền màu đen này, chúng ta sẽ đi theo này một đoạn, rồi các bạn sẽ luồn sợi qua để chúng ta tiến hành giấu mối phần này đi. Các bạn luồn sợi qua, rồi các bạn sẽ kéo qua nha. Rồi các bạn cắt sợi đi, cái phần thừa này chúng ta sẽ tiến hành cắt đi. Còn các cái mối nối mà chúng ta lúc nãy mà chúng ta giấu hết cái phần sợi nó còn thừa thì các bạn cứ cắt hết nha các bạn. Các bạn kiểm tra và chúng ta cắt hết lại để cho nó đẹp hơn nha. Rồi, như này thì chúng ta đã móc xong cái phần viền ống tay này rồi. Thì phần bên này thì các bạn sẽ làm tương tự như vậy nha các bạn. Phần còn lại thì các bạn cũng làm tương tự cho mình. Thì chúng ta sẽ tiến hành bắt đầu từ cái mũi móc ở đây. Cũng bắt đầu từ cái mũi móc ở đây nha các bạn, ở giữa này, ở giữa hai cụm V này. Thì chúng ta sẽ tiến hành cho sợi lên. Các bạn cho sợi lên rồi các bạn cũng móc tương tự như phía bên kia. Thì chúng ta cũng sẽ làm tương tự. Chúng ta sẽ móc lên chỗ này, mỗi chân chúng ta sẽ móc vào đây một mũi đơn. Đó, các bạn cứ móc liên tục như vậy cho tới cái phần khoảng trống ở trên này. Và lưu ý chúng ta cũng sẽ giấu hết tất cả cái mối nối sợi thừa này đi theo khoảng trống này. Chúng ta sẽ tiến hành móc vào đây 2 mũi đơn. Mỗi một khoảng trống như vậy các bạn móc vào đây 2 mũi đơn nha các bạn. Rồi cứ móc vào hai mũi đơn. Đó, các bạn cứ làm tương tự như phía bên này. Các bạn cứ làm tương tự như phía bên này nha.
Rồi sau khi các bạn làm tương tự cái phần phía bên này rồi thì chúng ta đã xong hết cái phần áo này, chúng ta đã xong hết cái phần viền như thế này. Thì như này mình đã hướng dẫn cho bạn xong cái phần áo size số 1. Thì ở đây mình sẽ nói lại cho các bạn cụ thể một lần nữa về áo. Đầu tiên thì các bạn sẽ tạo cái mũi khởi tạo này. Để có được cái mũi khởi tạo này, các bạn sẽ dùng số đo của bé ở vòng bụng hoặc vòng ngực. Sau đó các bạn cộng thêm 1 hoặc 2 cm để chúng ta trừ hao. Sau đó các bạn sẽ móc mồi cho mình một đoạn gồm có 5 đến 6 mũi V. Các bạn đo độ rộng của cái mũi V này và chiều cao của mũi V thì các bạn sẽ chia ra, chúng ta sẽ có được cái số mũi khởi tạo ở phía bên dưới này. Và lưu ý chúng ta chỉ lấy số chẵn chứ không lấy số lẻ nha các bạn. Sau khi có mũi khởi tạo thì các bạn khởi tạo lên, sau đó chúng ta sẽ móc cái phần thân này. Phần thân này các bạn sẽ dựa vào cái số thân giữa này, các bạn tham khảo, hay các bạn có thể nhân với cái chiều dài của bạn đo được từ phần vai cho tới phần hông của bé để các bạn đo được và tính ra thì đa số là cái phần thân này với cái phần thân trên này sẽ bằng nhau. Sau khi các bạn móc xong cái phần thân giữa này thì chúng ta sẽ tiến hành chia phần chiếc nách ở đây. Toàn bộ cái phần chiếc nách của tất cả các size đều khoảng rộng là 2 cộng V. Sau khi các bạn chia ra thì các bạn tiến hành móc ở phần này. Thì cái phần vạt này thì chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi ở phần này là 9 và chúng ta sẽ giảm mũi ở đây 2 hàng và chúng ta đi thẳng lên. Phần bên này thì các bạn làm tương tự nhé các bạn. Sau đó các bạn móc xong hai phần mặt trước này, chúng ta sẽ tiến hành móc phần mặt sau này. Ở mặt sau này từ cái phần chiếc nách này thì chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi ở hai cái mũi này. Và hai hàng này chúng ta giảm mũi, còn lại cái khoảng cách này chúng ta không giảm. Và hai hàng cuối cùng chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi. Và bề rộng của phần vai này tùy theo size, thì size dưới 1 tuổi sẽ là 1 cụm V nha các bạn. Thì sau khi móc xong thì bạn nhớ lộn trái lại, chúng ta sẽ tiến hành móc ráp hai phần này lại, lộn trái lại cái này rồi ráp. Sau khi ráp xong hết cái phần này thì bạn lưu ý ở bên trong này chúng ta sẽ có những cái sợi này, thì chúng ta sẽ sử dụng kim khâu len, các bạn giấu hết tất cả các mối nối này theo hết phần này nha các bạn. Để mình giấu hết tất cả các mối nối này đi theo cái phần đó. Xong hết cái phần này. Về size tăng kích cỡ thì các bạn có thể tham khảo vào cái bảng này mình có up vào trong nhóm đang móc là đam mê nha các bạn. Mình có để link bên dưới phần mô tả, các bạn có thể vào phần mô tả để các bạn tham gia nhóm để các bạn xem chi tiết về phần này và các bạn có thể trao đổi về phần móc áo này nha các bạn. Còn về các size lớn hơn thì các bạn cứ làm tương tự như vậy. Các bạn cũng dựa vào số đo để các bạn tính số mũi, tính chiều cao hàng. Sau đó các bạn chia ra cũng vẫn theo như mình đã hướng dẫn, thì bạn chia nửa ra, chúng ta sẽ tiến hành giảm mũi. Và giảm mũi như thế này. Đó, để chúng ta có thể tham khảo các size lớn hơn để các bạn làm cho các bé lớn hơn. Và tùy theo cái lượng len mà chúng ta có thể sử dụng cho các size khác nhau. Hai size nhỏ như thế này mình sử dụng 2 cuộn 50g. Và cái đường viền này mỗi màu sẽ là 1 cuộn. Còn size lớn hơn bắt đầu từ size này sẽ tầm 3 cuộn. Size này sẽ là 3,5 cuộn là size số 4. Tiếp theo thì các bạn sẽ cứ tính lên theo áng chừng. Size tiếp theo sẽ là tầm khoảng 4 cuộn. Size này sẽ là tầm 5 cuộn nha các bạn. Tầm 4 đến 5 cuộn. Các size mà từ bé 3 tuổi trở lên thì các bạn sẽ cần từ 5 cho đến 6 cuộn len nha các bạn. Rồi, cứ như thế thì các bạn cứ làm. Nếu như các bạn có thắc mắc gì có thể vào phần mô tả sẽ có số điện thoại và phần link để các bạn tham gia vào nhóm. Các bạn có thể trao đổi và hỏi trực tiếp, mình sẽ hướng dẫn cụ thể cho các bạn nha. Rồi, mình chúc các bạn thành công. Nếu các bạn thấy video này hay thì các bạn hãy cho mình một like, một share video. Và các bạn cần mình hướng dẫn thêm các cái mẫu nào thì các bạn có thể comment phần bên dưới để mình xem và mình ra video thêm cho các bạn nhé. Và các bạn nhớ là bấm vào đăng ký kênh, bấm vào quả chuông để các bạn có thể nhận được thông báo những video mới nhất mình làm nha các bạn. Cảm ơn các bạn.